Bienvenue chez Cuba Saigon, la chaîne de la cuisine vietnamienne. Chào mừng các bạn đã trở lại với Cuba Sài Gòn, kênh về dinh dưỡng và sức khỏe. La recette aujourd'hui, c'est les crêpes vietnamiennes à la vapeur à base de galettes de riz. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau làm về món bánh cuốn nhưng không tráng mà dùng bánh tráng có sẵn. On peut choisir des galettes de sortes différentes, mais c'est mieux de choisir une marque avec des galettes un peu plus épaisses. Après, on va mettre un bac d'eau, l'eau avec la température de la pièce, pas trop chaude, pas trop froide. Ajouter un peu de l'huile. Đầu tiên thì mình sẽ lấy một cái khay hoặc một cái thau rộng để mình đổ nước vô và cho một chút dầu. Ở đây bánh tráng thì chúng ta có thể chọn cái loại ví dụ như bánh tráng hoa hồng chẳng hạn, thì là nó hơi dày hơn một chút so với các loại bánh tráng khác, thì bánh cuốn nó sẽ ngon hơn. Hôm nay thì cô ba không có được cái bánh tráng dày, ở trong bếp nó có sẵn cái gì thì mình làm cái đó, thì nó hơi mỏng, nhưng mà để thử coi kết quả ra sao nha. Bây giờ thì mình thả từng bánh một vào. Các bạn lưu ý không để luôn nguyên một xấp, vì khi nó nở nó sẽ dính lại với nhau. Mình để từng cái một và để yên ngâm như vậy trong khoảng từ 10 tới 15 phút. Tại sao từ 10 tới 15 phút? Là vì do có cái bánh tráng thì nó mỏng, cái bánh tráng thì nó dày, thì mình phải canh chừng khi thấy nó nở và nó đục là được nha các bạn. Attention, il ne faut pas laisser un paquet dedans parce que les galettes seront attachées l'une à l'autre, mais il faut mettre pièce par pièce. Après, on va laisser reposer entre 10 à 15 minutes. Et pourquoi 10 à 15 minutes? Parce qu'il y a des galettes plus fines, des autres sont plus épaisses. Donc, on va surveiller si c'est assez trempé. Mais on verra tout à l'heure. En attendant, on va préparer la farce. Bây giờ thì mình sẽ chuẩn bị nhân cho bánh ướt, cho bánh cuốn. Pour la farce de galette, ici nous avons des champignons. J'ai champignons de Paris, champignons noirs, un peu d'ail, et carottes et céleri haché. Carottes et céleri ou bien radis blanc, c'est bien aussi. Et je vais commencer à hacher tout. Bây giờ thì mình bắt đầu mình xắt nhuyễn các cái thứ mà các bạn thấy ở trong dĩa. Đó là mình có nấm ở đây là nấm mỡ và nấm mèo. Nếu không mình có nấm rơm cũng được. Đây là món ăn chay nha các bạn, xin nhắc lại đây là bánh ướt chay. Và mình sẽ có củ cà rốt cộng với lại củ cải trắng. Hoặc là nếu không có củ su hào cũng được. Lý ra mình làm với su hào thì nó sẽ không có cái mùi nồng, nhưng mà mình thích cái mùi nồng thì mình dùng với củ cải trắng. Thì cái nhân này nó cũng tùy với các bạn có thể thêm giảm tùy theo khẩu vị của gia đình. Je voudrais rappeler aussi que c'est un plat végétarien. C'est pour ça que on ne voit pas la viande mais plein de champignons. De même façon, on peut faire le plat avec la viande hachée au lieu de champignons de Paris. Et vous avez des crêpes à la vapeur vietnamienne avec la viande. Et ici, c'est crêpes à la vapeur végétarien.
J'ai aussi de l'ail haché et échalote hachée. Si vous n'aimez pas échalote hachée, vous pouvez remplacer avec poireau. Ở đây thì mình có tỏi và củ hành tím bằm nhuyễn. Nếu như các bạn không thích thì các bạn có thể sử dụng hành tây đó, poireau đó, để thay thế nha. Pour avoir oignon frit, j'utilise oignon déjà séché. Je mets un peu, une quantité souhaitée dans une assiette, remplie avec de l'huile et va laisser dans le micro 5 à 6 minutes. Bây giờ thì mình sẽ làm hành phi. Để làm hành phi rất là nhanh thì ở đây mình đã có củ hành, mình đã sấy khô từ lâu rồi, mình để ra dĩa một ít, cho dầu vô cho nó ngập mặt của củ hành, rồi để ở trong lò vi sóng trong khoảng từ 5 tới 6 phút. Mình phải canh chừng các bạn, tại vì tùy các bạn, không biết là các bạn khi sắc hành thì sắc dày hay mỏng, cho nên có khi là 4 phút đủ vàng và có khi thì sẽ 6 phút. Và mình sẽ thăm chừng, mình để 4 phút, không đủ thì mình để thêm 2 phút nữa. Và sau này cái dầu này thì mình sẽ vừa sử dụng, mình gọi là dầu hành, mình sẽ để cái dầu này để mà mình xào nấu thì sẽ rất là thơm. Maintenant, on va commencer à faire la farce. Dans une poêle, je vais faire revenir de l'ail et échalote hachée. Après, je vais ajouter champignons. Et après, c'est tous les légumes dans l'assiette. Bây giờ thì mình bắt đầu mình chuẩn bị làm nhân. Trên chảo cho một ít dầu và phi hành tỏi lên cho nó vàng, cho nó thơm. Chú ý là cho nó vàng vừa chứ đừng có cho nó khét đen thì nó sẽ mất thơm, nó mất ngon đi. Sau đó mình sẽ cho nấm vô, đảo qua đảo lại cho nấm nó hơi bị chín một chút, rồi cho hết cái phần rau củ mà mình đã sắc cộng với lại hành nữa. Ici, j'ai un sachet de fond de légumes et champignons. Je vais ajouter 2 cuillères à café fond de légumes. Ở đây thì mình có hạt nêm từ nấm và rau củ. Mình sẽ cho 2 muỗng cà phê hạt nêm từ nấm và rau củ. Thêm một chút tiêu. Un peu de poivre. Ce mélange est cuit très vite, dans environ 4-5 minutes. Et je vais ajouter ciboulette hachée. Et c'est fini. Hỗn hợp này nó chín rất là nhanh tại vì mình đã bầm nhỏ. Ngoài ra chút xíu mình còn lại đút vô lò thêm nữa. Cho nên không có cần làm cho nó nhừ lắm. Bây giờ thì để hành lá vô và tắt lửa. L'oignon frit est fini. Vous voyez, c'est très joli. Maintenant, je vais égoutter de l'huile. Et l'huile là, je vais mettre à côté. Et j'appelle que l'huile d'oignon. Bây giờ thì mình lấy củ hành ra. Các bạn thấy nó đã chín vàng rồi nè. Nhìn hấp dẫn không?
Đó, mình vớt hành ra một bên, rồi phần dầu thì sẽ để riêng ra, mình gọi ở đây là dầu hành. Thì các bạn thấy là dầu này nó hơi sậm màu là do mình dùng dầu ô liu. Nếu như các bạn dùng dầu trắng hơn thì cái dầu hành của mình nó sẽ ra trắng hơn, chứ không có phải là cái bỏ màu gì hết. Voilà, ce sont des galettes. Comme tout à l'heure, j'ai dit que j'utilise ce que j'ai dans la cuisine. Et les galettes sont un peu fines, un peu difficiles à faire, mais on va arriver. Parce que si vous utilisez la sorte plus épaisse, c'est plus facile dans les mouvements. Bây giờ thì các bạn thấy là nó đã bắt đầu nó thấm nhiều nước rồi nè. Nó hơi mỏng, nó rất là dễ rách. Bởi vì hồi nãy như cô ba có nói rằng là mình sử dụng cái gì có sẵn ở trong bếp thôi. Đó. Chứ nếu như mình chọn cái loại bánh tráng dày hơn một chút, cái loại bánh tráng mà người ta dùng để cuốn gỏi cuốn đó các bạn, thì nó dày hơn. Lúc đó nó sẽ khó rách, và mình ngâm ít hơn thì sẽ khó rách. Nhưng mà không sao, hơi khó cuốn một chút nhưng mình vẫn sẽ làm được. Voilà, je vais ajouter un peu de farce au milieu, emballer et mettre à côté, et ainsi de suite jusqu'à finir le plateau. Đó, mình nhét nhân vô giữa, cho khoảng 2 muỗng cà phê, nhiều hay ít thì tùy khẩu vị của các bạn luôn. Sau đó thì dồn nó vô. Bánh ướt hay là bánh cuốn thì nó có một cái là nó không cần phải mà nằm ngay ngắn như mình cuốn chả giò, cho nên nếu như nó mềm mà nó hơi rách rách cũng không sao, rồi cứ dồn nó vô một góc rồi chút xíu nữa mình đưa đi hấp.
Quand j'ai fini la farce, je peux mettre seulement des oignons frits. Ça, c'est une autre variation de crêpes à la vapeur vietnamienne. Bây giờ thì nếu như mà mình đã hết nhân rồi, giống như cô ba hết nhân, thì các bạn có thể để hành phi vô giữa. Khi mà để mình chỉ có hành phi không thì mình không gọi là bánh cuốn, mà lúc đó mình thành bánh ướt thì cũng được thôi. Bánh ướt hay bánh cuốn gì thì về cái chất liệu bột nó cũng giống nhau, chỉ có điều là cái nhân mình để khác. Và sau đó thì bây giờ mình sẽ đưa toàn bộ vào trong lò vi sóng. Nếu như mà bánh ướt của mình nó dày một chút thì mình có thể để hấp cách thủy, mình hấp trên lò hấp. Nhưng mà không có cần nồi hấp cũng được, vì nó đã ướt nhiều rồi thì mình để vô trong lò vi sóng. Ở đây chúng ta sẽ để 5 phút ở trong lò vi sóng nha các bạn. Còn không á, thì là để 5 phút trong lò hấp. Ở đây thì lò vi sóng nhà ai cũng có, cho nên mình dùng lò vi sóng cho nó tiện. J'utilise micro pour cuire. On va laisser dans le micro. Voilà, je vais mettre dans une assiette parce que le méthane pour le micro, c'est pas conseillé. Je vais mettre dans le micro dans 5 minutes, 5 à 6 minutes. On peut mettre dans une casserole fait à la vapeur, mais pour simplifier, dans le micro, c'est bon aussi. Voilà, 5 minutes au micro-ondes est fini. Maintenant, les crêpes sont prêtes. On va préparer la finition. Bây giờ thì là sau 5 phút, bánh ướt của mình đã chín rồi. Bây giờ mình chuẩn bị dọn ra dĩa nha các bạn. On va ajouter un peu de germes de soja. En fait, c'est des germes de haricots mango légèrement cuits. Un peu de salade avec des feuilles de menthe. Au-dessus, on peut ajouter un peu de oignons frits et accompagner avec saumure végétarien. Si vous ne savez pas comment faire saumure végétarien, regardez dans la description de cette vidéo, il y a le lien pour le tutoriel. Và như thường lệ chúng ta ăn bánh cuốn hoặc là bánh ướt thì với một ít giá trụng, salad và rau sống. Lẽ ra mình có rau quế, nhưng mà ở Pháp thì là rau quế nó không có nhiều, cho nên mình sẽ dùng rau bạc hà, rau húng. Có thêm một chút đồ chua ngọt nữa. Cái này chỉ là tùy nhà mình thích, chứ người ta thường không có ăn chua, không có ăn đồ chua. Rồi sau đó thì là dùng với nước mắm chay. Nếu như bạn không biết làm nước mắm chay như thế nào thì ở trong phần miêu tả của video này các bạn sẽ có đường dẫn để đi đến cái video hướng dẫn làm nước mắm chay nha. Voilà, c'est un peu de carottes et céleri haché vinaigré. Ça c'est option. Voilà, le plat est prêt. Bonne dégustation mes amis. Merci pour votre attention et votre soutien. N'hésitez pas d'activer la cloche à côté pour recevoir de nouvelles recettes. Merci et au revoir. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi và xin hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới. Đừng quên nhấn chuông và chia sẻ nhé các bạn. Thân ái chào tạm biệt.